Giữa Lâm Canh Tân và Cao Vĩ Quang ai đóng vai vua thần cổ đại giỏi hơn? Bộ phim Đi Cùng Phượng Hoàng có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Bộ đôi trong mơ của họ sau tiểu sử Sở Kiều đã khơi dậy sự mong đợi của vô số người hâm mộ khi ra mắt. Sự thật đã chứng minh Triệu Lệ Dĩnh có tầm nhìn rất tốt. Lâm Canh Tân quả thực đã thể hiện phong thái của một vị thần thánh và được mọi người nhất trí công nhận. Sinh Chư, do Lâm Canh Tân thủ vai, là vị thần cuối cùng được tạo ra bởi thiên đường. Hắn đã sống mấy vạn năm, võ công giá trị cao hơn người khác. Sinh Chư gánh vác trách nhiệm bảo vệ tam giới, và vực Susan, nơi phong ấn hàng nghìn con quỷ, đã được mở ra nhờ sức mạnh thần thánh của anh ta. Tinh chi mạnh đến mức nào? Tất cả những gì anh ấy cần làm là vẫy tay áo để trông đẹp trai. Vì nó quá mạnh nên không cần phải thực hiện thêm các thao tác niệm phép nữa. Một số đoạn mở đầu của Sinh Chư đều là những cảnh nổi tiếng với phương sinh đáng để nhớ đi nhớ lại. Ví dụ như giải quyết quả cầu lửa ở Tây Nguyên, đóng băng Fisherman, đóng băng biển Hoa Đông, v.v. Lâm Canh Tân cao 186cm và có thân hình dài, điều này cho thấy cảm giác an toàn của vị vua thần thánh. Hơn nữa, anh ấy có nền tảng võ thuật vững chắc, sức mạnh cốt lõi ổn định và anh ấy có thể giữ vững chiếc áo choàng lớn của mình một cách hoàn hảo. Lâm Canh Tân miêu tả hành vi của vị vua thần thánh lần này, khác với hành vi của vị vua thần thánh trong các bộ phim truyền hình khác trước đây. Trước mặt người ngoài, anh ta có vẻ mạnh mẽ và kiên định, nhưng trước mặt Thẩm Lệ, anh ta lại có vẻ hơi nham hiểm. Vì Hành Chi là con trai cuối cùng của thiên đạo nên được các anh em của các vị thần khác cưng chiều chuộng. Khi hành vi của Lâm Canh Tân trở thành kinh điển, mọi người chắc chắn sẽ so sánh nó với các phiên bản khác, chẳng hạn như Hoàng đế Đao Mua trong Tam Sinh, Tam Thế, 10 dặm đào hoa. Anh và Lâm Canh Tân đều thể hiện vai Function đẹp trai, hiện tại họ là hai hình tượng thần thánh trong phim và truyền hình kinh điển được khán giả công nhận nhiều nhất. Cao Vĩ Quang cao 191cm và đến từ Hắc Long Giang. Anh từng là người mẫu trước khi ra mắt, các đường nét trên khuôn mặt rõ ràng mang lại cho anh ta cảm giác đa chủng tộc. Một trong những nhân vật tiêu biểu của ông chắc chắn là Hoàng đế Đông Hoa. Hoàng đế Đao Mua không cha cũng không mẹ, ông từng là người thống trị trời đất, điều khiển sự sống và cái chết trong 6 cõi. Anh ta có khí chất mạnh mẽ, sức mạnh vượt trội, phong ấn trái tim và tình yêu của mình. Đao Mua không có ham muốn và là hoàng đế đá trong mắt các vị thần bất tử. Đao Mua tình cờ cứu được Bai Phương Diêu và bị anh ta truy đuổi dữ dội. Đông Hoa tuy có vẻ thờ ơ với Phượng Cửu nhưng lại rất quan tâm đến cô và đã nhiều lần bảo vệ cô. Con đường tình yêu giữa hai người có chút gập ghềnh, từ chuyện tình lãng mạn Tam Sinh, Thập Dặm Đào Hoa đến Tam Sinh, cuối cùng họ cũng kết hôn với một cuốn sách đặt trên gối. Cao Vĩ Quang ban đầu bắt đầu sự nghiệp của mình với tư cách là một người mẫu, ngoại hình và khí chất của anh ấy không cần phải bàn cãi. Khi khoác lên mình chiếc áo choàng màu tím, tấm lưng của ông trông đầy bất tử. Chỉ có những sao nam đủ chiều cao và cách cư xử tốt mới có thể khẳng định được hình ảnh nam thần trong mắt mọi người. Đao Mua do Cao Vĩ Quang thủ vai có tính cách lạnh lùng và thờ ơ hơn, hoàn toàn khác với cách cư xử của Lâm Canh Tân. Tuy nhiên, những vị thần do hai người tạo ra lại là mẫu người đại diện có sức thuyết phục rất được người hâm mộ yêu thích. Đao Mua và Sinh Chư đều là những vị thần rất mạnh mẽ và có trách nhiệm. Họ có thể bảo vệ người dân và những người thân yêu của họ. Nhìn chung, nhân vật Lâm Canh Tân trong Phân Sinh có sự tương phản rất dễ thương giữa tính cách nham hiểm và trà xanh. Hoàng đế Đông Hoa do Cao Vĩ Quang thủ vai trong Tam Sinh Tam Thế và Thập Dặm Đào Hoa là người đồng sở hữu trời đất lạnh lùng và xa cách. Hai diễn viên đóng vai thần vương đẹp trai và thịnh vượng và trở thành nhân vật màn ảnh kinh điển, hấp dẫn.